với một nghệ nhân tương đối là trẻ đến với chúng ta từ tỉnh Hà Giang. Nếu như quý vị là những người yêu mến Hát Then thường xuyên theo dõi trên kênh Facebook thì chúng ta có thể dễ nhận biết nghệ nhân trẻ Xuân Hữu đến với chúng ta từ huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang. Xin mời chúng ta nổ một tràng pháo tay thật lớn đón chào Xuân Hữu đến với chúng ta từ Hà Giang. Xin trân trọng kính mời. Đầu tiên cho phép Xuân Hữu xin được gửi tới toàn thể các quý vị đại biểu khách quý cùng toàn thể các anh chị em nam nữ diễn viên nghệ nhân đến từ đoàn nghệ thuật cũng như các chị em trong câu lạc bộ Hát Then Đàn Tính tỉnh Tuyên Quang. Lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất ạ. Xuân Hữu xin được chia sẻ này. Thực ra thì đến giờ phút này thì Xuân Hữu cũng có một chút thành công trong sự nghiệp hát then cũng như dạy then của Xuân Hữu. Và để được có những thành công như thế thì Xuân Hữu phải cảm ơn hai người thầy của Xuân Hữu là thầy Thạc Mộc Kiến và thầy Chu Văn Thạch để cho Xuân Hữu tiến hơn xa hơn trong sự nghiệp và đam mê hát then đàn tính của mình. Và cho phép Xuân Hữu xin được chúc toàn thể các quý vị có mặt tại trong buổi chiều ngày hôm nay thật nhiều sức khỏe, gặp nhiều may mắn và thành công trong cuộc sống ạ. Một tràng vỗ tay thật lớn được không quý vị? Một tiết mục rất đặc sắc phối hợp giữa Xuân Hữu của Hà Giang và một cô gái nơi miền Sơn Cước ngay Trung Hà chúng ta. Chúng ta nổ một tràng pháo tay thật lớn nào quý vị. Vâng, chân trọng cảm ơn. Chăm mì đưa xoáy lăng xa. lập xuân nương gà đã thấy mùa mì cua mỏi cần mỏi hết chúa quan cài muốn quê lượn nông thôn hoàn cảnh thập đắm điện tỏa ánh hào quang anh thon xanh khôn ngoan lá rộn ràng kế thi cánh lập nhóm sau bao hò hát lửa vui quê hương là mọi chốn lá dầu mì nương quay thì mưa lá bí nòm còi lẫn cả đuôi canh rằng ngồi hắn gió thung thổ thang ngã hơi quê hương là mọi chốn lá dầu mì muốn quay thì mưa na bí nòm còi lắm cả đôi canh Hà Giang xin chào đến Tuyên Quang chúc mọi người hôm một tràng pháo tay quý vị ơi thật là tuyệt vời thật là đặc sắc quý vị chúc mọi người sức khỏe hoan hỷ bình an hôm nay Xuân Hữu vui lắm cả nhà ơi hồi xuân mình gặp lại nhau cầu chúc cho mọi nhà